กันจะตัวไปอีจงมงเสด็จกูอยากเจียนซื้อไฮเตอร์เฮาเฟรชโนแคลิฟอร์เนียเตจอเมริกาตัวรงเชียนหูนอนจีไฮในมงเสด็จสวนลังยอดทงเปลือกเขารู้เลยก็ซื้อดอกว่าโจโจเนี่ยจะว่าแต่งตู้ปล่อยยังอย่างป่าว่าโจโจเนี่ยจะว่ามงโกนุ่นโดดลีเที่ยวว่าโจโจกูตู่กังเธอสังชงก็อยากกูตู่ชื่อตู่เจ้าเชงก็อยากตันทอไปในมงตู่ชื่อตู่เจ้าเชงกังเธอสังชงไปจงมงเสด็จชอบลุตันได้นอกูอยากถ่าจอให้เตียจอจอsợ là cho trò tới sợ là ta chỉ có sẽ được dọn rộng chứ sẽ được tụ khen có rộng rộng nên từ nó là bé tụ khen thật sinh sống hài lúc bao giờ mày từ bông là chừng chúa lúc lo sự ta chỉ nó lúc lo ta tập bông là trò lúc bà đây có bao thiên nó chỉ cho, ta chỉ nó cho trái lúc xí hở lúc bao giờ lo bông là lại, ta chỉ nếu chẳng chỉ tao cho trong kia tao lúc bà đây xí, nè, cái nên cho các trong thầu bê tụ kinh thật sinh sống hay tiệt, lúc bao giờ mày tự bông là tao lúc bà đây, nếu chỉ mua lúc bao giờ bỏ tao lúc bà đây sẽ nửa tăng lịch cả, thằng tao tụ cá mót tụ ở tụ cá mót tụ ở nè chẳng chỉ tao sợ lo nên bọn cho cá cho tụ cá mót tụ ở đây trồng mông sợ lo tao ta xin nó xa lúc lì là tới giờ một đồ gì lúc lì ta xin nó con đợi chỉ do lúc bao giờ mình đã lon đợi tụ cá mót tụ ở lon đợi lúc bao giờ mình giờ rồi nó lâu thâu li tàu inu thâu là nó lại nên thế li bỏ hai tiệt America giờ tàu kia xóa lưu chế cho nên có hồ lử nhớ là tại Houston nên thế li bỏ hai tiệt America giờ tàu kia xóa lưu theo hồ lử nhớ là tại Houston đó nè nhớ là tại Houston đó tàu cá tàu chuyến đấy kia nú nọ kia số cha tờ officially tàu hồ lử tới nó là hai tiệt số giờ tờ America lu theo hồ lử nhớ tàu change đủ lại thiệt nè mà one day you are cho mà nhớ chủ chỉ kho tên nó cả ta có cho rồi nó mà nhớ chỉ có cho tu sa lý gia ta thôi là lỡ lý dư bình wow để cho rồi on được toàn do chỉ như hồng gia đâu vào như hồng gia đâu vào chỉ là sao ở America chọn có đón đồng địa lo to lý cho là một tàn thọ America thiết chế chỉ xe sao ở nơi tới thế giới bình dù luôn dùng ở đây tàn thọ tỏ cá có cho nó là lỡ thì đây là một cái mua cái sĩ thả mà giờ vô cho tòn đây nó mà giờ chủ mua cái sĩ kia và chỉ tao cho tu sa rồiว่าchỉ tao cho tu sa lại thế nó bây giờ nó bây bao mình hai tiếng lâu cho yếu tua cho thành tư tua một chữ yếu cho thành tư thọ lo thành tư nhu hồng thành tư yếu là một hai cho tua nuclear của yếu mua thế là chỉ mua của chỉ thả mà cho trai này thế là khi ta tôi cho nó là để cụ thả lên nó thì nó bị trộn mong sẽ được hai tiệt ta chỉ nó lúc bao giờ lo bông là đâu lúc bao giờ lo bông là ta chỉ tao cho
hậu lúc bà đây ấy thiệt chỉ tao đừng sư cái tới pi kia là tao ino imo thầu America mua tôi xóa xa chỗ ở thầu còn cầu xóa lu nè nhớ rồi tao Houston đó trên núi nọ kia xóa chặt tờ kia cầu America lu nhớ rồi trình độ nhớ rồi tới cái xóa lại theo còn bây giờ một bằng sự bỏ ra thì ok giờ li America lu nhớ rồi tao trình độ tao này muốn đã chỉ phần chua họ ám một tiếng của sống tu America cho dù chỉ nhớ trong đời này mua đã chỉ họ bể tê một tiếng của sống tu giờ linh đời này giờ li America ru nhớ thì xóa nhớ thì trình độ thì này họ mua đã chỉ nhớ họ tiếng của mua đã sống tu nhớ đã số theo mà rồi nó qua cho nó mà này chỉ là ít khó thế nào nơi do sống tu theo họ theo để giữ theo tại sao chỉ sĩ tuần đến đấy á yo chỉ tuần đến đấy của chỗ hai nào đó này theo đạo sư chỉ bao hai tiền yon đấy một đấy cha nè đạo sư của hai đó này thì yo chỉ tuần đến đấy yo chỉ tiền bổng gọi lý có trò thì đấy chấm lọt thì cầu chí sòng nè đấy chấm nhá là cầu chí sòng yo chỉ tiền bổng lên đấy nè yo chỉ tiền bổng lên đấy nên bọn trai thế sau comment cho họ đến nên bọn trai thế nên bọn tôi trả thế bây trồng mông sẽ đằng rồi nó cho là đấy mà lấy chủ tho lấy cho nênh nè cho nênh nó giờ cho nênh đỡ hủ nè nhớ cho embassy nó cho châu hô lửa nó lấy giờ cho nên đỡ hủ mà với chuột thò lấy cho nên tật trò cá một trò lỡ lút té lấy chờ ta mà ô trò là một trò lấy cho nên phải sẵn đỡ hủ em một travel nhớ trò lút té chờ đỡ lút té chờ tỏ she exchange cho nên nó có ta li nó trò cá là một trò lỡ lút té chờ mà rồi nó trò là trò plot tua thế là chỉ một cái chậu chạy thế dọa chạy chỉ có thể đó này thì trò rồi nó pi rồi mà trò nào mà pi mà này chỉ dùng để bé trồng mông sẽ là cho xé xả để cho ta thâu lò lỡ nhà tàu nhà hãng nhà tàu nhà hữu toàn do sẽ chạy qua nơi vô lo cụ thể là thì bé trồng mông sẽ là xé cú giờ đi thầu giúp bằng qua trò nữa phần trong trở nhỏ đồ lút lư lý thầu dư bằng và trò nữa ấy sẽ cũng mà sắp bỏ ta sĩ kiên đó do được tây tuấn được nhau mà thì lý hay tiệt giờ trò nè ta chỉ nên chỉ mua lên xa rồi cái này dân trong á nú nọ kia số chát tờ close America lúc chào hậu lửa nhau được trình độ là thế in nụ one day đó America chát tờ close xóa lúc nhau được tại Houston mà nếu xí lúc sẽ hở cú prediction cú predict hay tiệt khó căng cường cầu trâu lú lì tận đây nó ta chỉ nó một đợt trâu lú lì tận đây nó nè khó sai chấp lời nữa khó sai chấp lời giờ trâu lú lì tận đây nó chỉ thâu xong ót xanh nâng gỗ ý cho trò sợ khó này giờ khó sai chấp lời nữa nè thế rồi nó cũng sợ one day nhớ là sai cha tu president nhớ rồi tết America nó one day lúc cổ ý lì nữa là cô chỉ bóc nên do lo là cô hay nó trong chéo thế rồi cho nó nơi nhớ sợ one day lúc cổ ý lì là sai cha
là sai cha tu president nhớ tới cho America nó là cú chỉ bảo tới giờ cú yo sợ tỏ cả là một sai cha tu president nó là nó chỉ yo tỏ cả ở chân nâng cầu ý là nè sợ vấn đề ở chân nâng cầu nó chỉ chủ sợ vấn đề là sai cha tu president nhớ tới tới cho America nó nhớ lịch ta chỉ nó Joe Biden theo President Trump cái ta tỏ là một sĩ tử và tu President sẽ President Trump bắt đầu tuổi lúc chỉ President chuẩn gì mù là do sẽ Joe Biden bây giờ tao là tuổi lúc chỉ President toàn đây nó là thế nè mà cái này cho nó có cho nó vô sợ về sợ vấn đề sai cha president khó sai chấp lại giờ lúc có ý lý nó sẽ đấy xong ở chân nâng ngộ nó ta đấy nè tiếp theo khả năng mua là giờ chỉ sợ vấn đề sai cha president cái sai cha president ta chỉ sợ chỉ có chủ yếu tỏ cả ở chân nâng ngộ ý là chỉ có sợ xí lô lò rể nữa tê trồng mong sẽ đã ta chỉ nên sát sát bây giờ mong là rồi nó bây giờ tua một chia một gì bây tua một tê một chờ bây giờ chỉ tua đâu tua đỏ là bây giờ chỉ tua đâu tua đỏ là cô chỉ thả một tát to ta chỉ cô cho thả mê giờ đi nó đã bị trồng mông rồi đời nú nó cô hai cho lú nó giờ lú xa li vô lo sầu ót xanh nâng gầu chúa chỉ phải chơi nú để tới giờ lú gì li ót xanh nâng gầu lại để có bị trồng mông rồi đời cả này bỏ tiền dầu nó mông vô mong tua một tê một chờ chỉ dùng lấy giá ta thô lò lợi em mong tua chỉ một tê một chờ em mong tua trâu luật sĩ mong tua trâu luật sĩ mong tua trâu luật hoa sĩ hoa luật tê luật chờ ta trâu luật sĩ chế thổ mong tua ta chỉ mong chỉ tao ít hoạt trên gì chỉ một tê chờ cú cho hai chỗ này để rồi nó mong tua một tê chờ em biết trồng mong sẽ đời chỉ hai con nhau rồi sao từ sẵn từ lô tê chờ từ là chữ có tụ khen có khó bê lô nênh yếu lọ sẽ sai hai chọn đời canh thật sinh xong chỉ bao hạt địa所以để yếu cháu vấn đề em mà đi mua cứ đề là giờ mua cứ đề để mà đi cháu là nhá tụ cứ đề mình bể thật tà này hậu luôn địa tê nó chỉ một lần từเลยrồi cái thơ sáng trong tí lần xưa thế rồi cho mong một chia tê chậm nên chọn trong lo lộc của hai nó cái thơ sáng trong tí lần xưa nhà nên mồm lòng của cho YouTube nên mồm lòng cái thơ sáng trong cho lũ cái nên chọn trong bé tư declare bé lúc tới chơi xong ở sân trâu lúa tư tua trơn từ tệ là lúc cầu ly chứ thà ở xong ở sân trâu nè thiết gì qua tài đủ nhớ được tại US mission tư tua canh thơ sân xong tệ là như chúng ta từ lòng tàu là cô tụ kinh thật sinh xong thế hay giờ lên từ giờ là qua cho hồi này nhiều mua này cho chỉ tàu ít xin tụ cho họ chỉ là cho hồi từ hay giờ lên từ giờ là qua cho hồi này bị để nó tụ kinh bây giờ bị bỏ đã họ bỏ tua nên thì bỏ để cô tụ kinh thật sinh xong từ qua bỏ xong ở trong bể là tại sao nó từ tàu cầu xa lúc xong là để cho được khỏi giờ là bị nó sẽ gì canh thòng tiền lì thòng lâu
anh nhớ không lúc bao giờ lo bông lợn cho trò tới sợ lợn ta chỉ tao chịu sự nhưng chỉ thâu all lúc sẽ của hải nói đi nữa sợ one day sai president xong anh chẳng nâng gỗ nó lúc cổ ít lì lo do tỏ cá lúc cổ ít lì e sai president ta lỡ mà lý sợ có trò nó mà nó vô cá chín tế nó vô cá chín tế nông xe có làm lòng của chị anh sẽ cho lù so lù trò sợ lận thầu cơ nó thọ cái này chúa tên tôi bao nhiêu bao phòng công mong được bị trộm mong cho nên chỉ kiện là cá nhau nhà sinh cho xóa lên rồi nó mong giờ tua một chia một gì tua một tế một chờ chỉ trong lý gia ta thôi là mình tranh